Hai đao giao nhau, hai người ra tay cực kỳ hiểm ác, tuyệt đối không khoan nhượng. Trong chốc lát Nhiếp Phong đã đỡ lấy 10 đao của Đao Hoàng mà không tỏ ra thua kém, rõ ràng công lực đã đột tiến. Đao bá đạo người càng bá đạo hơn, tiếng đao khua không ngớt, bá khí làm hang chấn động bắt đầu đổ ập xuống. Nhiếp Phong lúc này giống y như người khác, đao, người, mắt, tất cả đều bộc phát ra ma khí. Đao thế hai bên đều đạt tới đỉnh cao, thề quyết một mất một còn với đối phương. Động núi chật hẹp không thể chịu nổi cuộc chiến của hai đại tuyệt đỉnh đao khách, hai người vừa đấu vừa tiến ra ngoài động. Không chỉ có đao khẩu tranh hùng, quyền cước cũng ồ ạt thi ra. Nhiếp Phong thi triển ra Sở Trường Phong Thần Cước. Đao Hoàng chỉ có thể tránh né. Nhưng ông ta một đời chỉ chuyên nghiên cứu đao pháp, luận về cước pháp thì không bằng Nhiếp Phong. Lúc này đám người kia cũng đuổi ra ngoài động. Nhiếp Phong chiếm thế thượng phong, mà đao quả nhiên lợi hại. Tả Hoàng cũng phải tấm tắc. Hay, Nhiếp Phong ngươi hãy trả thù cho Tiểu Đồng đi. Một bên là chí thân, một bên là chí tình, hai người đánh nhau người đau đớn nhất là Đệ Nhị Mộng. Đao Hoàng sau khi trúng cước không quên múa đao hộ thân, cho thấy chưa dám có chút lơ đãng. Ai dè khi vừa chạm đất chuyện lạ xảy ra. Nhìn quanh bốn bên, Đao Hoàng phát hiện mình trên mỏm đá trông chênh không chỗ bám víu, lên không được mà xuống không xong. Chỉ một chút sơ sẩy là rơi xuống vực thịt nát xương tan. Đồng thời lúc này một chuyện lạ khác phát sinh. Quay đầu nhìn lại một đạo sóng thần cao hơn 8 trượng đổ ập xuống đầu. Vực thẳm, sóng thần, Đao Hoàng bị đặt vào tử vị không còn sự lựa chọn nào khác. Lợi hại quá, đây chính là sức mạnh của ma đao dùng để nhiễu địch ư. Đao Hoàng đoán không sai, nhưng tình cảnh của ông ta không được lạc quan như ông ta nghĩ. Nhiếp Phong vận đao như bay, đao thế như rời non lấp bể cuồn cuộn tung ra, đó chính là đao quyết thứ nhất trong ma đao pháp. Ma khí tung hoành. Ma khí tung hoành như thủy ngân ảo ạt đổ vào Đao Hoàng từ bốn phía. Đao Hoàng tiến thoái lưỡng nan so với vực thẳm còn nguy hiểm gấp trăm lần. Chiêu này một khi đã xuất ra không chỉ bức đối thủ vào tử vị mà còn phong tỏa tử vị. Sinh mệnh như bị xe thành một sợi chỉ mong manh. Chỉ còn cách liều một phen. Đao Hoàng đam đao xuống rồi hất cát đá lên. Cát đá mang theo kình lực bắn đi như tên. Đáng tiếc chạm phải làn sóng đao lập tức bị đẩy ra. Tuy vậy cũng có một số cát đá đi xuyên qua sóng đao mật khít đó. Trong mắt của Đao Hoàng số cát đá đó tạo ra một tia hy vọng để lật ngược tình thế. Với tia hy vọng này Đao Hoàng hét lên một tiếng đưa đao lên sử ra đoạn tình đao pháp. Đoạn tình đao pháp, tình tận ư thử. Nhưng ngay chính lúc này ông ta cảm thấy. Cổ tay của ta. Khớp xương. Đao Hoàng quá chú tâm phá đao chiêu này mà hời hợt với hàn khí do tuyết ẩm đao tạo ra, tay chân đông cứng mà hiểm chiêu đã tới. Phán đoán sai lầm đã để lại hậu quả vô cùng nghiêm trọng, đao của ông ta bị sóng đao của Nhiếp Phong vặn gãy nát. Tranh giành đã gãy nhưng ma đao thế đi chưa dứt tiếp tục vặn xoáy vào Đao Hoàng. Phong, đừng giết cha muội. Ngay lúc đó thay vì đao tới lại là mưa cước. Chủ nhân, sao lại như vậy? Nhiếp Phong nếu đã nhập ma thì sẽ không nương tay. Nhưng nếu chưa nhập ma thì tại sao lại có ma đao lợi hại như vậy? Hảo đao, trả cho ông. Phong, tuyết ẩm trong tay vốn là của ngươi, tại sao trả lại cho ta? Phong, đợi đã. Ô, đệ ấy chẳng hề đếm xỉa tới ai. Đệ ấy đi gấp như vậy rốt cuộc là muốn đi đâu? Nguy hiểm, đừng nhảy xuống đó. Phong, Tuyệt Vô Thần sắp đăng cơ, đệ còn muốn đi đâu? Lão thất phu ngươi giết Tiểu Đồng của ta, món nợ này hôm nay ta buộc ngươi trả hết. Chư thúc thúc, cha con nhất thời lỡ tay cầu xin thúc thúc tha cho ông ấy. Mộng, con tránh ra, hôm nay ta nhất định phải lấy lại công đạo. Cha con thân đã thọ thương, xin thúc thúc bỏ qua cho ông ấy. Cô nương, ân oán cha cô giao kết cô đừng nhúng vào thì hơn. Đại trượng phu đã làm thì sẽ tự gánh trách nhiệm chuyện mình làm. Chư Hoàng, lão phu hôm nay sẽ trả cho ngươi công đạo. Ánh đao lóe lên, Chư Hoàng há hốc kinh hãi. Một cánh tay có 102 rơi xuống đất. Người yêu đao pháp trong lòng không khỏi xót xa.
Chư Hoàng, nếu ngươi thấy chưa đủ thì dùng thực lực của ngươi lấy mạng ta đi. Cha! Cô nương xin đừng quá thương tâm, cha cô dám gánh trách nhiệm việc mình làm thật là một trang hảo hán, đáng để người ta khâm phục. Chư Hoàng, ta tuyệt đối không thua kẻ đệ tam như ngươi, có bản lĩnh thì cứ qua đây. Tại sao cả ba chúng ta vốn là chỗ thâm tình, cớ sao lại ra nông nỗi này? Đang lúc chư Hoàng thương tâm, Tà Hoàng và Đao Hoàng vô cùng day dứt, hai người bốn mắt nhìn nhau. Đệ nhất, nhị, đệ tam. Vì tranh giành cái hư danh kẻ mạnh mà đã sống uổng phí một đời, còn giáng họa cho đời sau. Đến giờ này, chúng ta thực ra không phải là kẻ mạnh, mà là ba kẻ ngu xuẩn nhất. Nhìn thấy ba lão như vậy, Bộ Kinh Vân không khỏi hối tiếc. Lúc này y chợt nhớ tới Nhiếp Phong. Phong rốt cuộc muốn đi đâu? Ngày tháng qua nhanh, đại sự kề sát mày, chẳng phải lúc để thương tâm. Bộ Kinh Vân cáo biệt đám người Tà Hoàng một mình tới thẳng Hoàng Thành. Chỉ còn một chút sức tàn y cũng sẽ tận lực chiến đấu tới cùng. Bộ Kinh Vân đang ở rất gần Hoàng Thành nên luôn đề phòng cảnh giác. Kiếm nhanh như chớp đâm lên nhưng người theo dõi y vẫn dễ dàng tránh được. Người này tức thì tung hổ chảo ra. Kiếm trong tay ngươi là tuyệt thế hảo kiếm. Không sai, ông là ai? Ta đưa ngươi đi gặp một người. Ô, khinh công siêu thoát, là cao thủ. Ân công, chúng tôi hôm nay đi chợ phiên, ông có cần mua thứ gì không? Không cần đâu, tôi đột nhiên tới đây tạm trú đã gây không ít bất tiện cho ông rồi. Ân công không cần khách sáo như vậy, nếu không phải năm đó ông cứu vợ chồng tôi thì tôi đã mất mạng rồi, hôm nay hãy cho chúng tôi cơ hội báo ân. Ông yên tâm, thức ăn và đồ dùng cho trẻ nhỏ tôi sẽ mua về. Sư phụ nói Vô Danh là một kẻ muốn leo lên đỉnh cao mà bất chấp tính mạng của người khác, nhưng xem ra không phải như vậy. Tiền bối, chúng ta tạm trú ở đây e rằng quỷ hổ khi trở về không biết chúng ta đi đâu. Không cần phải lo, dù ta đi tới đâu quỷ hổ cũng có cách tìm tới. Vô Danh và quỷ hổ tuy là chủ bộc nhưng tình cảm trước giờ còn thân hơn huynh đệ, giữa hai người có một mối liên hệ đặc biệt mà người ngoài không thể hiểu được. Y đã tới. Chủ nhân, tôi đã đưa Bộ Kinh Vân về rồi. Bộ Kinh Vân, lần này ta cho người tìm cậu gấp là bởi vì Tuyệt Vô Thần đã luyện thành bất diệt kim thân đao thương bất nhập, nếu muốn phá được kim thân của y chỉ có thể dùng tuyệt thế hảo kiếm trong tay cậu. Vâng, trước khi kiếm hoàng chết cũng từng đề cập. Đáng tiếc kiếm không sắc, phải dùng vật chí nhiệt mới khai phong cho nó được. Nhưng tôi và Lãnh Yên suy nghĩ mãi mà vẫn không hiểu cái gì mới là vật chí nhiệt. Cậu không cần suy nghĩ nữa, cứu dùng máu trong tim ta đây. Ta vốn tu luyện thiên kiếm, kiếm tâm là loại nóng nhất, nếu được máu ở tim ta thấm vào, tuyệt thế hảo kiếm ắt được khai phong. Làm sao mà được, làm thế chẳng phải sẽ hy sinh tính mạng của ông sao? Không sao, vì cứu chúng sinh trong thiên hạ, ta sẵn sàng hy sinh. Kinh Vân cậu bây giờ dùng tuyệt thế hảo kiếm đâm vào tim ta, dùng máu trong tim khai phong cho kiếm. Nhưng ông chết rồi đám quần hùng võ đạo Trung Nguyên khó mà đối phó Tuyệt Vô Thần. Cậu sai rồi, quần hùng Trung Nguyên sớm đã tang thương, ta cũng chỉ còn lại 3 thành công lực, chẳng thể chiến đấu, hơn nữa giờ đây chỉ có cậu và Tuyệt Thế Hảo Kiếm mới có cơ hội giành phần thắng. Không, tôi không thể giết ông. Tại sao không thể, Bộ Kinh Vân, lẽ ra cậu phải rất hận ta, cậu biết tại sao ta không nhận cậu làm đệ tử không? Bởi vì sát khí tôi quá nặng. Không phải, đó chỉ là ta sợ cậu thắng Đồ Nhi kiếm thần, ta chỉ vì tư tâm chứ chẳng phải nghĩ cho cậu. Ngày ấy nếu ta chẳng phải vì tư tâm đưa ra quyết định sai lầm, cuộc đời cậu đã đi theo lối khác, Kinh Vân không lẽ cậu không hận ta. Đã thế hôm nay hãy lấy đại cuộc làm trọng, việc công việc tư cùng giải quyết một lần đi. Không được, năm đó con đường tôi đi là do tôi chọn. Tôi tuyệt đối không thể giết ông. Nếu kiếm không thể khai phong thì lần này khó mong thắng được Tuyệt Vô Thần. Đêm. Kẻ nào? Chịu chết đi. Kẻ nào? Bộ Kinh Vân cảnh giác cao độ lập tức vung kiếm ra đỡ lấy. Chỉ với một cú vặn nhẹ kiếm trong tay Hắc Y Nhân gãy nát. Hả? Không còn vũ khí, Hắc Y Nhân tung người bỏ chạy. Bộ Kinh Vân đeo bám không buông. Đừng hòng chạy.
một kiếm này đã trúng ngay ngực của thích khách. Người rốt cuộc là ai? Khăn che mặt mở ra, hắc y nhân chính là Vô Danh. Sao, là ông? Kinh Vân, ta biết cậu luôn oán hận ta, chỉ còn cách đưa ra hạ sách này mới có thể hóa giải ân oán giữa hai ta. Không, tôi đúng là từng hận ông nhưng đó là chuyện rất lâu rồi. Bây giờ ông là người tôi tôn kính nhất. Bộ Kinh Vân trước giờ chưa hề bị kích động như vậy, nước mắt chảy đầm đìa. Nước mắt nhỏ xuống Tuyệt Thế Hảo Kiếm, thân kiếm bỗng có sự biến hóa. Nó tỏa ra hào quang sáng trưng soi rõ cảnh vật xung quanh như ban ngày. Tại sao lại như vậy? Quả nhiên khi cậu vứt bỏ lòng thù hận, nước mắt nóng của cậu có thể khai phong cho kiếm này. Sao ông lại vô sự? Không cần lo lắng, ta sớm đã có sự chuẩn bị. Tuyệt Thế Hảo Kiếm khi chưa được khai phong tuyệt đối không thể xuyên qua tấm tử kim giáp này của ta. Ô, thì ra khi nãy tất cả đều là giả. Phải, tất cả là do ta sắp đặt, mục đích là để cậu giải phóng lòng thù hận rồi lấy nước mắt nhiệt thành của cậu khai phong cho kiếm. Dùng nước mắt tôi khai phong kiếm. Từ trước tới nay võ công của cậu đều dựng lập trên lòng thù hận nên mới có sự đột tiến. Thù hận đích thực có thể kích phát sức mạnh con người ta, nhưng thù hận rồi sẽ có một ngày phải xóa hết. Không sai, Bộ Kinh Vân cũng cảm thấy từ sau khi giết Hùng Bá thì trình độ võ công không tiến, không có sự đột phá nào thêm. Thù hận vốn là một chấp niệm, người đắm chìm trong chấp niệm tự thân sao có thể mở ra cảnh giới nào được. Kiếm và người cũng vốn là một thể, người là kiếm, kiếm là người, nên nếu muốn kiếm của cậu khai phong thì phải làm cho cậu vứt bỏ chấp niệm thù hận, mở ra một cảnh giới cao hơn trong con người cậu. Cậu giờ đây chấp niệm đã vứt bỏ mở ra một giới hạn mới, cậu cảm thấy thế nào? Tôi cảm thấy trong tâm linh có một thứ ánh sáng kỳ lạ, nơi ánh sáng chiếu tới thì mênh mông vô tận. Nói tới đây Tuyệt Thế Hảo Kiếm lại phát ra ánh sáng long lanh dịu ngọt như thứ ánh sáng trong lòng Bộ Kinh Vân, người kiếm chiếu rọi lẫn nhau. Vô Danh thấy sự hắc ám trong lòng Bộ Kinh Vân đã được soi sáng, tin tưởng với tư chất của anh ta hiện giờ mà luyện kiếm chắc chắn có thể có được sự tiến bộ kinh người. Ngày mai là trận chiến sau cùng với Tuyệt Vô Thần, chúng ta đương nhiên phải đi. Đáng tiếc cậu dù đã có thể khai khởi được bản thân nhưng võ công tập được tạp nham không thuần, nội ngày hôm nay phải quy nạp mọi thứ học được lại thì mới có thể phối hợp được với Tuyệt Thế Hảo Kiếm. Hôm nay ta quyết định đem kiếm học một đời sử dụng cho cậu xem một lần, cậu phải cố nhớ lấy. Vậy tức là ông truyền thụ kiếm pháp cho tôi rồi, thế làm sao được? Lúc này cũng chẳng là lúc truyền thụ, ta chỉ có thể đem kiếm pháp sử ra hết một lượt, còn tùy vào tư chất và sự sáng tạo của cậu. Vì chúng sinh Thần Châu hy vọng cậu có thể tận lực tiếp thu. Ô, Tuyệt Vô Thần là ai, ở đâu tới vậy? Ai mà biết, nghe nói là người mà hôm nay Hoàng thượng sẽ truyền ngôi cho. Sao, Hoàng thượng khỏe mạnh vậy cớ gì lại nhường ngôi vị? Nghe nói Hoàng thượng bị bất lực trong việc trị quốc nên muốn thối lui. Làm gì có, Hoàng thượng yêu nước thương dân, không phải là trước giờ rất tốt sao? Nhưng đây là quyết định của Hoàng thượng, không tới đám thảo dân chúng ta can dự. Tuyệt Vô Thần, giờ ngọ đã tới, chúng ta mau hướng về phía tây quỳ lại nếu không sẽ bị chém đầu đó. Giờ hoàng đạo, Tuyệt Vô Thần sẽ đăng cơ. Mọi người ai cũng nín thở quỳ chuẩn bị. Nơi Tuyệt Vô Thần đăng cơ chính là đỉnh Long Phụng, bên trong hoàng thành nơi các hoàng đế tế trời. Vì chuyện lớn ngày hôm nay Tuyệt Vô Thần cho người dựng cầu thang bước thẳng lên đỉnh. Nội trong 7 ngày hơn 1.000 người nhân công thức suốt đêm thâu không ngơi không nghỉ dựng nên cầu thang này. Bên cạnh ngai vàng trên đỉnh Long Phụng có hoàng đế do Tuyệt Tâm đóng giả đang đứng. Ngoài ra còn có thập đại thị vệ bảo vệ, đại lễ truyền ngọc tỷ để Tuyệt Vô Thần chính thức trở thành bá chủ Thần Châu. Trong thời khắc lịch sử này Tuyệt Vô Thần cúi đầu nhìn xuống. Dưới chân là văn võ bá quan đang quỳ mọp, trong mắt hắn tựa chẳng khác nào là một lũ kiến. Ở mọi góc phố thì có vạn dân đang quỳ, uy thế còn hơn cả một vị thần. Đông Doanh Khí Nhẫn thì đang đứng gác trên Vọng Nguyệt Lâu. Còn con trai thứ hai của Tuyệt Vô Thần là Tuyệt Thiên cũng dẫn đầu một đám quỷ xoa la ở dưới chân núi xem lễ. Ha, giờ cha đã có thể nuốt gọn Thần Châu,
trở thành bậc hoàng giả tôn quý hơn cả thiên hoàng, thật vĩ đại biết chừng nào. Quả thật mỗi bước chân của Tuyệt Vô Thần đều là bước đi lên. Nhưng con đường đưa hắn thành hoàng giả đã tốn vô số xương máu của các cao thủ và người vô tội. Chính lúc này dưới chân núi vọng lên một tiếng thét. Tuyệt Vô Thần đừng đắc chí. Võ lâm trung nguyên bọn ta tuyệt không để ngươi đạt được dã tâm. Lời nói vừa dứt dưới núi vang lên tiếng đao kiếm giao kích. Tuyệt Vô Thần không hề ngoái đầu, hắn đã sớm định liệu sẽ có kẻ tới phá hoại, hắn ta tiếp tục bước lên. Lúc này chẳng ai có thể ngăn cản con đường hoàng giả của hắn ta. Hắn đã phái Tuyệt Địa Thiên Hành thống lĩnh ngàn cấm quân dàn sẵn, chỉ cần kẻ quấy nhiễu xuất hiện thì giết ngay lập tức. Tiếng đao kiếm khua nhau như tiếng lục lạc cung chúc hắn ta ngồi lên ngôi vị hoàng đế. Nhưng khi hắn bước lên bậc cuối cùng thì có chuyện phát sinh. Tuyệt Vô Thần ngươi đừng hòng xoán đoạt ngôi vua. 4 bóng người đó là Vô Danh, Quỷ Hổ, Bộ Kinh Vân và Long Tụ. Mau hộ giá. Thập đại thị vệ thấy vậy vội lao lên phía trên. Nhưng 4 người đã có kế hoạch, trước tiên Quỷ Hổ và Long Tụ giao chiến với thập đại thị vệ. Quyết thứ hai của Vạn Kiếm Quy Tông. Không hay rồi, hắn ta đồng thời hút lấy nội lực của mình. Tuyệt Tâm, ngươi giả làm hoàng thượng qua mặt bá tánh, ta phải cho thiên hạ thấy bộ mặt của ngươi. Mặt nạ của Tuyệt Tâm bị kiếm khí quét qua rách toạc. Bộ Kinh Vân chẳng nhằm đoạt tính mạng của Tuyệt Tâm mà chỉ làm cho mọi người biết Tuyệt Tâm là hoàng đế giả. Đám thị vệ thấy vậy lập tức dừng tay. Người đó không phải là hoàng đế thật. Cái gì, vậy hoàng thượng thật bây giờ ở đâu? Hoàng thượng thật ắt hẳn đã bị Trung bắt, Trung thổ chúng ta không thể để người ngoài cai trị, phải trục xuất bọn này. Âm mưu bị bại lộ ngay thời khắc đăng cơ, Tuyệt Vô Thần tức giận nhưng hắn vẫn bình tĩnh. Chỉ cần giết hết những người đã tới này việc đăng cơ sẽ lại tiếp tục. Tuyệt Vô Thần tung quyền đấm vào chân đài, trước tiên là cứu Tuyệt Tâm đang lâm nguy. Quyền mãnh như sấm, sức mạnh khai sơn phá thạch đẩy văng Bộ Kinh Vân và Vô Danh ra xa Tuyệt Tâm hơn 1 trượng. Quyền kình để lại sức phá hoại ghê gớm, cả đài tế trên đỉnh nổ tung. Đài tế bị sập đổ, đám người không còn chỗ đặt chân lũ lượt tung thân nhảy xuống. Đám quỷ xoa la còn khiếp sợ Vô Danh sau lần giết cung bổn mãnh, thấy ông ta vừa chạm đất chúng vội thoái lui. Hừ, nếu hôm nay các ngươi cam tâm thuần phục thì sẽ không có vấn đề gì. Đằng này Vô Danh ngươi đã phá hỏng chuyện của ta, lão phu hôm nay quyết giết sạch các ngươi. Ông chủ, để chúng tôi hợp sức sống chết. Tuyệt Vô Thần nói rồi toàn thân phát ra ánh sáng vàng óng và chói mắt, từng bước đi xuống. Bất diệt kim thân đã được ông ta thổ ra. Vô Danh tuy đã bị phế võ công nhưng khi nãy vẫn có một luồng sức mạnh đáng sợ, cộng thêm Bộ Kinh Vân chưa chắc cha có thể toàn thắng. Nhị thiếu gia, đại sự thay đổi, mau theo tôi. Sao được, ta không thể đi lúc này. Chủ công đã có lệnh nếu đại sự tới bước này tôi phải hộ vệ thiếu gia rời khỏi đây. Đừng do dự nữa, đi mau. Tuyệt Thiên là con của Tuyệt Vô Thần và người đàn bà mà ông ta yêu nhất nên Tuyệt Thiên thương cha hơn Tuyệt Tâm. Trưởng quỹ, ông mau đưa bá quan đi khỏi đây. Được, tôi sẽ quay lại cùng ông chung vai sát cánh. Ánh mắt Tuyệt Vô Thần quét qua một lượt đám người Vô Danh vừa tới. Hai đối thủ nhìn nhau hồi lâu, Tuyệt Vô Thần cuối cùng cũng tiến lên trước, khắp người khí kình bức ra ngùn ngụt, hắn bước tới đâu mặt đất nứt ra tới đó. Để tôi. Hào kiệt Trung Nguyên có mặt không khiếp sợ giành tiến lên phía trước. Dũng thì có dũng nhưng chưa làm gì được thì đã bị Tuyệt Vô Thần giết chết. Mau chịu chết đi. Sao không chém được hắn? Đang lúc ngạc nhiên, Tuyệt Vô Thần hừm lên một tiếng, quyền ảnh tung ra giết tất cả những ai cản đường. Quần hùng như tiếp gót nhau nhưng không ai cản được Tuyệt Vô Thần. Mỗi bước, mỗi động tác hắn ta đều không ngừng giết. Sát quyền mạnh thật, nếu tiếp cận được thì phải thắng ngay, nếu không ta không có đường lui. Nhìn hắn ta thì xem ra kim thân bất diệt thật sự không có tử môn. Dù không có tử môn trên người nhưng hắn ta cũng sẽ có chỗ yếu nhất. Chỉ cần chúng ta tìm ra chỗ yếu đó rồi phối hợp tuyệt thế hảo kiếm thì có thể phá được. Đây là cơ hội cuối cùng giết hắn. Tuyệt Vô Thần vẫn từng bước tiến tới, tuy chậm nhưng không hề bước lùi. Sát khí đang tới sát kề,
hai người Vô Danh vẫn không ngừng tính toán kế sách. Được. Vô Danh cầm kiếm một tiếng tra nhỏ ngầm định trước, Bộ Kinh Vân cũng phi thân lao tới trước. Vô Danh, Bộ Kinh Vân, hai người 3 lần 4 lượt thoát khỏi tay ta, hôm nay kiếp số không tốt như vậy nữa đâu. Bỗng nhiên Bộ Kinh Vân và Vô Danh ở trên không xoay chuyển đổi vị trí. Một đạo khí xoay áp xuống đầu Tuyệt Vô Thần. Tuyệt Vô Thần cũng không chậm trễ kinh lực trổ ra, đánh ra chiêu thứ nhất của sát quyền. Sát tâm. Vô Danh và Bộ Kinh Vân ở trên không phối hợp tránh né quyền này của Tuyệt Vô Thần. Vì muốn thử tấn công vào chỗ yếu nhất của Tuyệt Vô Thần, hai người chia ra đâm vào từ hai bên, nhưng Tuyệt Vô Thần không những quyền kình bá đạo mà phản ứng cũng cực nhanh. Bách hội, yết hầu, mau. Bộ Kinh Vân được Vô Danh truyền kiếm, hai người hợp tác nhuần nhuyễn. Bách hội, yết hầu là những vị trí khá nhược của người luyện công. Vô Danh sau tiếng la lập tức cùng Bộ Kinh Vân di chuyển đồng thời biến chiêu tập trung vào hai vị trí của Tuyệt Vô Thần. Bộ Kinh Vân đánh vào yết hầu, còn Vô Danh nhắm vào bách hội. Đám thuộc hạ của Vô Thần Tuyệt Cung thấy hai cao thủ trên dưới tấn công vào hai yếu huyệt của Tuyệt Vô Thần thì không khỏi hoảng sợ. Nhưng kiếm thế tuy mãnh nhưng không làm hắn bị thương một chút nào. Ngược lại Tuyệt Vô Thần hừ một tiếng, nội lực bộc phát nghênh gấp về phía Bộ Kinh Vân. Kiếm của Vô Danh cầm chẳng phải thần binh không chịu nổi chấn lực, phản lại quá mãnh tức thì gãy nát. Nhanh như cắt quyền trong tay Tuyệt Vô Thần liên tục xuất ra tấn công Bộ Kinh Vân. Tuyệt Vô Thần nhanh như điện, Bộ Kinh Vân không còn kịp né tránh. Buộc lòng Bộ Kinh Vân phải dùng thân kiếm đưa ra đỡ lấy. Đỡ được một quyền, quyền khác đã tới. Sát khí tới quá nhanh đủ làm đối phương choáng váng. Mắt thấy Bộ Kinh Vân trúng quyền tất mất mạng, Vô Danh lao tới tấn công. Đồng thời Quỷ Hổ với thân pháp nhanh tuyệt lao tới ứng cứu. Tuyệt Vô Thần gào lên một tiếng, thổ kình đẩy hai người văng ra. Nhưng hắn ta không thừa thắng truy kích vì mục tiêu của hắn là Bộ Kinh Vân. Biết chuyện không hay, Vô Danh đang ở trên không liền dừng lại vận khí. Hai cú đấm chấn thiên động địa đã đánh trúng Bộ Kinh Vân và Quỷ Hổ. Hai người bị đẩy văng đi, ngũ tạng lộn ngược, thổ huyết tại chỗ. Vô Danh không kịp ứng cứu. Nội lực vội thổ ra chế ngự bớt hơn nửa quyền kình còn lại trong cơ thể hai người. Mau vận khí đan điền. Lên mau, tấn công. Thấy ba người phải điều khí hào kiệt, Trung Nguyên có mặt lao lên giải vây. Cậu sao rồi? Cũng may nhờ tiền bối đỡ, nội thương không nhẹ nhưng còn cầm cự được. Cậu thân bị thương phải hợp lực sử ra đòn cuối cùng. Được. Quần hùng Trung Nguyên xông lên làm đám người Vô Danh có thời gian rảnh tay, nhưng công lực quá chênh lệch với Tuyệt Vô Thần, trong nháy mắt đã bị đánh bại rạt ra. Long tụ thay ta chăm sóc Quỷ Hổ. Chủ công quả là lợi hại hê hê. Tận mắt thấy Tuyệt Vô Thần một tay áp đảo quần hùng, đám môn hạ đắc y đứng nhìn. Trên đỉnh Long Phụng Tuyệt tâm mắt thấy dưới núi toàn tử khí, trong lòng cũng thấy sợ. Vô Danh, Bộ Kinh Vân, hai ngươi làm ta quá thất vọng. Tuyệt Vô Thần càng giết càng hăng, không còn ai cản đường nữa, Vô Danh lập tức xông lên. Giao đấu lần này Vô Danh tránh giao đấu trực tiếp. Vô Danh trút hết công lực còn lại quyết dùng một thức Vạn Kiếm Quy Tông này ứng phó Tuyệt Vô Thần. Vạn Kiếm Quy Tông, được, lần trước lão phu vẫn chưa nếm uy lực thật sự của chiêu này, hôm nay để ta lãnh giáo. Một đòn cuối cùng mà Vô Danh nói rốt cuộc đạt tới cảnh giới nào, có giết được Tuyệt Vô Thần không? Nhiếp Phong vẫn chưa tới, an ta giờ ở đâu? To be continued.